Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 9, sau khi độ xong cử cử trọng kiếp, lúc này Tần Vũ và đám hầu phí, Hắc Vũ đã có mặt tại Tuyết Ngư Đảo. Mục đích của chuyến đi này là mở ra hội đấu giá Phá Thiên Đô để chiếm được thật nhiều nguyên linh thạch. Lần này Tần Vũ nhờ Tống Quật ra mặt chủ trì đại hội đấu giá. Rất nhanh cao thủ thập phương từ phía đổ về Tuyết Ngư Thành ngày càng nhiều. Công tác chuẩn bị được đám người từ Bào Loạn Tinh Hải do Tống Quật mang đến thiếu bước nữa là hoàn thành. Lúc này tại Thanh Hư Sơn, Hoa Nhan cùng Minh Lương và hơn 600 đệ tử nhận được tin cũng lập tức lên đường, quyết tâm sẽ lấy bằng được Phá Thiên Đô. Ngoài phe của kiếm tiền Hoa Nhan, huyết ma Đỗ Trung Quân, Tử Đồng Ngưu Ma Vương Man Can, còn có Long tộc sứ giả thần bí và Long tộc tộc trưởng, các siêu cấp cao thủ đồng dạng, mang theo số lượng lớn thủ hạ đông đúc đi về Tuyết Ngư Đảo. Những thượng giới sứ giả này đều hiểu, cho dù đấu giá còn chưa có tiến hành, khí thể cần phải biểu lộ là kẻ mạnh nhất đã. Tuyết Ngư Đảo đã rất lâu không có náo nhiệt như thế. Lúc này trong sảnh chính trang viện, kiếm tiên Ngô Lỗi cùng Tông Quật và Tần Vũ bất đắc dĩ đón tiếp đám người kia. Lần này sứ giả tiên giới, ma giới, yêu giới đều tề tựu đồng đủ, nhân lực cũng thật nhiều a. Đám người này đối với vị Lan Phong tiền bối kia vô cùng khách khí, tay bắt mặt mừng như chưa hề có cuộc phân tranh. Chào hỏi xong cũng không vội tán ngẫu dăm ba câu về sự nghiêm trọng trong nghịch ứng cảnh. Tại trang viện phía nam, nơi ở của người đến đấu giá lúc này xảy ra tranh chấp. Sau một hồi thì tất cả gần như bị phá hủy, cũng không thể ở được nữa. Đấu giá vẫn chưa bắt đầu, nhưng bốn đại thế lực đã không ngừng đấu đá với nhau trên Tuyết Ngư Đảo. Đồng thời tiên giới sứ giả, ma giới sứ giả, yêu giới sứ giả, long tộc sứ giả giữa bọn họ cũng liên tục mật đàm. Rốt cuộc bốn người bọn họ vẫn là những người có nhiều cực phẩm nguyên linh thạch nhất. Hôm nay là ngày cuối cùng của năm, cũng chính là đấu giá đại hội. Nhân mã tứ phương từ nơi ở của mình đều hướng về đình viện cử hành cuộc đấu giá lần này. Vô luận trước đây mấy ngày, thế lực các bên có đầu bày cuối mắt hoặc đi đêm với nhau, hay thẹn quá hóa giận, nhưng lúc này trên mặt tất cả đều mang một nụ cười. Khi tất cả đã đến, Lan Phong đem toàn bộ việc chủ trì ra cho Tần Vũ. Ai không đồng ý có thể lý khai ngay lập tức. Dĩ nhiên là không ai muốn che ý vị cao thủ này. Sau khi đem Phá Thiên Đồ minh bạch trước mắt để mọi người minh giám, Tần Vũ nêu ra cách thức đấu giá. Phá Thiên Đồ là chìa khóa để tiến nhập nghịch ương cảnh, tìm bảo vật chân quý vô song. Giá thấp nhất sẽ là một khỏa cực phẩm nguyên linh thạch. Ai xuất ra nhiều cực phẩm nguyên linh thạch hơn sẽ là người có được Phá Thiên Đô. Lúc đầu chỉ là 2-3 khỏa nguyên linh thạch, nhưng từ lúc báo giá vượt qua 8 khỏa cực phẩm nguyên linh thạch, Tần Vũ luôn phấn khởi cười ha ha, cuối cùng đã lên tiếng. Hiện tại yêu giới sứ giả Man Can đã xuất ra 12 khỏa cực phẩm nguyên linh thạch, có ai đưa ra giá cao hơn không? Thế nhưng vào phút chót, Ngao Phụng vốn không tranh đua đấu giá, lại đem bán 3 khỏa nguyên linh thạch của mình ra bán, nhất thời tạo ra một cuộc náo nhiệt. Sau cùng Hoa Nhan dù mua được 3 khỏa này cũng là hao tốn khá, vẻ mặt trở nên vô cùng khó coi. Sau khi chiếm được tổng cộng, Hoa Nhan có 13 khỏa nguyên linh thạch và đạt được Phá Thiên Đô. Khi tiếp nhận số cực phẩm nguyên linh thạch này, Tần Vũ luôn trong trạng thái kích động. Lúc này các phe tán tiên, tán ma, Hồng Hoang yêu tộc cùng Long tộc cũng bắt đầu bàn bạc với nhau. Các sứ giả khác đều chúc mừng kiếm tiên Hoa Nhan. Gương mặt của Hoa Nhan tràn đầy sung sướng kể ha ha, thậm chí đối diện Man Can, Ngao Phụng, Hoa Nhan cũng vẫn cười rất vui vẻ. Hoa Nhan có được Phá Thiên Đô, hiện tại và bức Phá Thiên Đô đều đã tập hợp tại đây. Theo ta, chi bằng hiện tại hợp lại thành một tấn địa đồ hoàn chỉnh, sau đó trực tiếp đi đến nghịch ứng cảnh. Man Can bỗng nhiên đề nghị. Đại sảnh lúc này rơi vào tĩnh lặng, im ắng đến lạ thường. Sau một hồi các phe phái bí mật truyền âm với nhau, dù được Hoa Nhan hưởng ứng, thế nhưng bọn họ vẫn quyết định đợi một thời gian sau bí mật tụ họp, rồi cùng tiến vào nghịch ứng cảnh. Sau khi tất cả đã ly khai, Tần Vĩ đưa trước cho Lan Phong 2 khỏa nguyên linh thạch. Rất nhanh hắn đã hấp thu xong, thực lực lại tăng thêm gấp mấy lần, hắn đã là kiếm tiên tam cấp kim tiên. Tiệc tan, Tống Quật cũng từ biệt Lan Phong và hội Tần Vũ rồi rời khỏi Tuyết Ngư Đảo. Lúc này, khi đã có đủ thực lực náo loạn một phen, Tần Vũ bắt đầu lên kế hoạch trả thù Ô Không Huyết và Minh Lương. Lúc trước Tần Vương triều kinh thành vì sao mà bị tàn phá thảm hại, Tần thị của ta tổn hao tới 9 phần, cùng 3 tiêu điệt của mình đã chết như thế nào chứ? 3 ngày sau cả đám xuất phát, địa điểm đến là Nguyệt Sơn Mạch. Ô Không Huyết đang luyện chế cực phẩm ma khí huyết nguyệt thì bị một đạo kiếm khí phi đến xuyên qua bụng, trực tiếp bỏ mạng. Trước khi chết cũng không biết đối thủ là ai, hẳn là vẫn nghĩ có người đến trả thù cho Minh Lương chân nhân, mối thù ở Tiềm Long Đại Lục. Huyết ma Đỗ Trung Quân khi xuất hiện tại nơi Ô Không Huyết bị giết, ma thức không ngừng tìm kiếm nhưng vẫn không phát hiện ra chút khí tức nào. Kiếm khí mạnh như vậy chỉ có thể là kiếm tiên. Huyết ma Đỗ Trung Quân nhìn đống máu thịt còn lại, trong lòng nộ khí bốc cao mà không biết làm cách nào để phát tiết. Ô Không Huyết đã chết, cả huyết nguyệt cũng bị cướp mất, hắn làm sao có thể không nổi giận được. Kiếm tiên ra tay chỉ có thể là Hoa Nhan hoặc Lan Phong. Hoa Nhan có lẽ không hành sự lỗ mãn như vậy, kiếm tiên Lan Phong thì không thù không oán, hắn thật sự không nghĩ ra vì sao Ô Không Huyết lại bị giết. Đến đây thì hết tập 10 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.